hôm nay lại bước trên con đường quen. Một ngày nữa trôi qua thật chán chường. Trong xa chị thấy xe hơi nhà cao. Này cô gái em đang mơ điều chi? Mà con đường vắng thanh thang màu xanh. Trời vừa nắng hay mưa vừa mới nhường. Nhân gian này sống sao cho vẹn nguyên. Ngồi than vãn cũng không được gì. Vậy thì cứ đi đừng xa lạc em hai. Trên đồi cao hay đứng giữa những cánh đồng. Từng người nói nhau đem chuyện buồn ra phơi. Trời đất hông khô đem cất lại cho ngày.